dễ thương mà. Want to take one home? I think we should take one home. I wish to take one home. Yeah? Bao nhiêu một con? Em thả xuống cho người ta thấy nó đi tới. Bao nhiêu một con? Which one do you want? Yeah, we can. Cái này mang về Mỹ được không? Cái này mang về Mỹ được không ta? Mang về Mỹ được không? Mang về Mỹ phải làm hộ chiếu nữa. Không, thì bác sĩ tiêm phòng được. Mà tiêm phòng có chưa có nằm sổ cho nó hả? Có sổ, bác sĩ kiểm dịch đi qua được. Nhưng mà em có sổ chưa? Cái làm sổ cho vào cái cơ. Đúng rồi, nhà chị cũng có từng cô đi rồi được rồi. Nhưng mà là em có tiếp có sổ ban đầu mới được. Qua sổ tiếp phòng tại. Không rồi tôi mình sẽ xem lại. They can do the paperwork. Mà đi về nè, thứ tư rồi. Thứ đi về rồi. Thứ tư. Mấy có kịp không? Which one do you want? Để coi lại. Hold it. Chị nhá, lát thì qua đấy em thì cho thằng bắt tới. Gái ạ, tí chở cháu ra đi bắt the key. I have it. I'm taking a picture right now. Và cho nó vào cái thùng kiểu như đi sân bay máy bay đấy. Đưa cái thùng nhựa. Cho nó vô đó rồi. I feel sorry for this one. He's gonna be so hot in the summertime. This is the fat one? He's got too much hair. But he's so fuzzy. Imagine what he's like in summer. Okay. Cái gì anh nói đi. Có trứng chiên không? Trứng chiên có mấy miếng. Đấy thôi. Trứng chiên mà trứng kiểu Việt Nam á. Trứng chiên này. Hai dĩa cơm, còn hết. Rất là trẻ không? Ốp la không có. Không có hả? Ok. Cho cái này. Trứng thôi là hủ. Trứng với tàu hũ luôn. Rồi. Rồi cái đó, cái này là Su xào. Rồi cái trứng đó. Trứng chiên này Không phải trứng gì là chả trứng á. Chả trứng này gì đúng không? Cái đó đó. Chả trứng chiên. Rồi với lại cái đùi gà. Hai cái đùi gà. Rồi cái nó chiên là gì vậy? Cái mà chiên Cá cơm chiên bột. Cái cơm. Gắp hai cái đùi gà để chiên nữa đi. Ok, vậy gọi trước vậy thôi. Rồi có súp không? Mấy dĩa cơm? 2 dĩa. 2 dĩa cơm. Có canh cải. Ok.